Tổng thống Zelensky đến thăm thành phố hậu tận thế ngay sau chuyến thăm Donbass của ông Putin. Tuy nhiên, vì sao các tướng hàng đầu không tháp tùng Tổng thống Putin tới Luhansk và Kherson? Giữa lúc đó, giao chiến vẫn diễn ra kịch liệt ở Bakhmut. Ukraine nói tình hình đang được kiểm soát. Nhưng tướng Úc lại cho rằng quân Nga đang thích nghi ở chiến trường Ukraine. Cùng lúc đó, Điện Kremlin nói gì về kế hoạch hòa bình của Brazil và Pháp? Trong khi đó, hàng chục tàu ngũ cốc Ukraine chất đống ngoài khơi bờ biển Istanbul của Thổ Nhĩ Kỳ. Ở diễn biến khác, Trung Quốc bác cáo buộc của Mỹ về đồn cảnh sát bí mật ở New York. Đồng thời, kiên quyết phản đối Đài Loan mua sát thủ diệt hạm Harpoon của Mỹ. Bên cạnh đó, Bắc Kinh cũng yêu cầu Hà Lan chấm dứt thổi phồng câu chuyện về mối đe dọa Trung Quốc. Đáng chú ý, ông Kim Jong-un ra lệnh phóng vệ tinh do thám để chống lại mối đe dọa từ Washington và Seoul. NATO tập trận chống tấn công mạng phối hợp. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế. Những diễn biến mới nhất liên quan đến xung đột Đông Âu cùng nhiều tin tức đáng chú ý khác sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Theo Reuters, Tổng thống Ukraine Zelensky ngày 18 tháng 4 đã đến thăm thành phố tiền tuyến Avdiivka, nơi được ví như Bakhmut thứ hai và là thành phố hậu tận thế. Đây là một trong những mục tiêu chính của cuộc tấn công mùa đông của Nga nhằm tăng cường sức mạnh cho chiến dịch quân sự toàn diện của Moscow. Tuy nhiên, Nga chỉ đạt được những bước tiến nhỏ ở lãnh thổ phía đông. Một đoạn video do văn phòng Tổng thống công bố cho thấy, ông Zelensky phát biểu trước các binh sĩ mặc trang phục chiến đấu và trao huy chương cho họ tại một địa điểm dường như là một kho công nghiệp lớn với các bao cát được chất cao sát vách tường. Bên cạnh đó, Tổng thống Zelensky đã đến thăm một bệnh viện ở vùng Donetsk, nơi các chiến sĩ bị thương đang được điều trị để trao tặng phần thưởng và huân chương cho họ. Trong khi đó, Điện Kremlin ngày 18 tháng 4 cho biết, chuyến thăm của Tổng thống Vladimir Putin tới các khu vực do Nga kiểm soát thuộc vùng Luhansk và vùng Kherson của Ukraine đã diễn ra vào thứ Hai ngày 17 tháng 4. Thông báo của Điện Kremlin nói thêm rằng, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu và Tổng tham mưu trưởng Valery Gerasimov đã không tháp tùng cùng Tổng thống Vladimir Putin trong chuyến đi tới các vùng lãnh thổ do Nga kiểm soát ở Ukraine như một biện pháp phòng ngừa an ninh. Người phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov khẳng định, việc các chỉ huy hàng đầu của Nga tập trung tại một địa điểm quá gần tiền tuyến là một rủi ro lớn. Cùng lúc đó, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu ngày 18 tháng 4 tiếp đón người đồng cấp Trung Quốc Lý Thượng Phúc đến thăm Moscow. Ông Shoigu nói rằng, sự hợp tác quân sự của hai nước giúp duy trì một lực lượng ổn định trên thế giới và giảm nguy cơ xung đột. Cụ thể, hãng thông tấn Interfax dẫn lời Bộ trưởng Shoigu nói với Bộ trưởng Lý rằng, sự phối hợp nỗ lực của chúng ta trên trường quốc tế có tác dụng ổn định tình hình toàn cầu và giúp giảm khả năng xảy ra xung đột. Tướng Shoigu cho biết thêm, điều quan trọng là hai nước phối hợp nỗ lực trên trường quốc tế. Ông Shoigu cũng bày tỏ tin tưởng rằng chương trình tập trận quân sự chung giữa Nga và Trung Quốc sẽ được mở rộng. Trước đó, ông Lý đã gặp Tổng thống Vladimir Putin vào hôm Chủ nhật ngày 16 tháng 4. Phát biểu trước khi bắt đầu chuyến thăm Nga, Bộ trưởng Lý Thượng Phúc nói rằng, chuyến đi của ông tới Moscow cho toàn thế giới thấy rằng Bắc Kinh có ý định tăng cường hợp tác chiến lược với Nga. Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã đến thăm Moscow vào tháng trước để thể hiện sự ủng hộ của Nga và mong muốn được thúc đẩy quan hệ song phương. Theo Reuters, Trung Quốc đã nổi lên như một đối tác quốc tế quan trọng nhất của Nga trong 14 tháng, kể từ khi Moscow phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Hiện giờ, Bộ trưởng Quốc phòng Trung Quốc Lý Thượng Phúc tiếp tục đến thăm Moscow khi hai nước tìm cách tăng cường hợp tác quân sự, điều khiến cho phương Tây lo ngại. Trở lại với diễn biến giao tranh ở tiền tuyến, Đại tá Oleksandr Syrskyi, chỉ huy lực lượng mặt đất thuộc lực lượng vũ trang Ukraine mới đây cho biết, tình hình ở Bakhmut hiện đang được kiểm soát,
dù lực lượng Nga đang cố gắng san bằng thành phố này. Trên Telegram, ông Syrsky cho biết, mặt trận Bakhmut vẫn là tâm điểm của cuộc giao tranh. Lực lượng Nga đang tập trung hầu hết nỗ lực ở đó và quyết tâm kiểm soát thành phố bằng bất cứ giá nào. Ông nói thêm, đồng thời lực lượng Ukraine đang gây ra những tổn thất đáng kể cho Nga và làm chậm đáng kể cuộc tấn công của Nga. Trận chiến trên Bakhmut đang diễn ra, tình hình hiện đang được kiểm soát. Ông Syrsky nói rằng, lực lượng Nga đang tiến hành các hoạt động tấn công đồng thời trên nhiều mặt trận, nhưng hầu hết chúng đều vô ích. Cụ thể, quân đội Nga đã cố gắng tiến hành các chiến dịch tấn công trên mặt đất Kupian, nhưng nhờ pháo binh Ukraine, lực lượng Nga đã bỏ chạy trước khi di chuyển đến điểm tấn công. Ông Syrsky cho biết Nga cũng đang không thành công ở mặt trận Liman. Đáng lo ngại hơn, lực lượng Nga đang chứng minh khả năng học hỏi và thích nghi trên chiến trường khi xung đột ở Ukraine đi tới giai đoạn bước ngoặt. Đó là nhận xét của tướng lục quân Úc về hưu Mick Ryan. Theo đó, ông Ryan ngày 17 tháng 4 viết trên Twitter rằng, trái với những định kiến về binh sĩ Nga không thể thích nghi, một quan điểm sai lầm nhưng ngày càng phổ biến ở phương Tây sau hơn một năm xung đột ở Đông Âu, thì các chiến binh của Moscow trên thực tế đã chứng minh họ thích nghi tốt hơn ở 3 cấp độ, chiến lược, hoạt động và chiến thuật. Ông Ryan nói thêm, người Nga dường như đã học hỏi và rút kinh nghiệm từ những sai lầm. Họ đã rút quân khỏi thành phố Kherson vào tháng 10 và tháng 11 năm ngoái một cách có tổ chức, khác hẳn với sự hỗn loạn trước đó ở Kharkiv. Điều đó cho thấy họ đã thích nghi, họ có thể thực hiện hoạt động vượt sông quy mô lớn và rút đi các đơn vị hùng hậu ở miền nam Ukraine. Ông Ryan chỉ ra, Nga đang chuyển sang mô hình giao tranh tiêu hao, sử dụng nhiều hơn đạn pháo dẫn đường và máy bay không người lái để kiểm soát thêm các vùng lãnh thổ một cách chậm rãi cẩn trọng. Mục đích nhằm tránh phơi bày các mục tiêu trong đường dây hậu cần, ngăn cản Ukraine tập kích. Theo tướng về hưu Úc, quân đội Nga vẫn còn đối mặt với hàng loạt bài toán nan giải, nhưng không thể phủ nhận họ đã học hỏi nhất định và có sự phát triển rõ rệt. Đội quân của Điện Kremlin có thể thích nghi với hoàn cảnh chiến đấu ở Ukraine, có thể sửa chữa các điểm yếu của mình, đồng thời có lẽ sẽ tận dụng được những sơ hở của lực lượng Ukraine và tình báo phương Tây. Ông Brand viết. Hiện Kiev và Moscow không bình luận về các đánh giá của tướng về hưu Úc. Gần đây, Nga tiến công mạnh hơn ở Bakhmut, cũng như toàn bộ vùng Donbass nói chung. Cùng lúc đó, cuộc phản công của Ukraine chưa thể diễn ra. Lý do bao gồm việc mặt đất hiện giờ cực kỳ lầy lội, ẩm ướt, khó di chuyển các phương tiện chiến đấu hạng nặng. Ngoài ra, Kiev nói đang chờ nhận thêm vũ khí cần thiết từ phương Tây. Giữa lúc đó, trao đổi với báo chí ngày 18 tháng 4, phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov cho biết những nỗ lực của Brazil trong việc làm trung gian hòa giải trong cuộc xung đột ở Ukraine đáng được quan tâm. Bên cạnh đó, Nga chưa thấy bất kỳ kế hoạch nào về một thỏa thuận hòa bình do Pháp đưa ra. Bloomberg trước đó đưa tin Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đang tìm cách tiếp cận Trung Quốc với một kế hoạch có thể tạo ra cơ sở cho các cuộc đàm phán giữa Moscow và Kiev. Trong khi đó, Tổng thống Brazil Luiz Inácio Lula da Silva đã hứng chịu sự chỉ trích từ Mỹ vì những bình luận gần đây của ông, cho rằng phương Tây đã khuyến khích cuộc xung đột bằng cách cung cấp vũ khí cho Ukraine. Ông kêu gọi Washington nên ngừng gửi vũ khí tới Ukraine và bắt đầu nói về hòa bình. Tổng thống Lula cũng đã đề xuất thành lập một nhóm các quốc gia không liên quan đến cuộc xung đột để thúc đẩy đàm phán hòa bình. Ông Lula cho biết đã thảo luận ý tưởng này với các nhà lãnh đạo của Trung Quốc và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất. Khi được nói về đề xuất của ông Lula, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov nói với các phóng viên, bất kỳ ý tưởng nào có tính đến lợi ích của Nga đều đáng được quan tâm và chắc chắn cần được lắng nghe. Đến nay, sau khi cộng đồng quốc tế liên tục kêu gọi khôi phục hòa bình ở Ukraine, phía Nga cho biết họ sẵn sàng đàm phán nhưng với các điều kiện tiên quyết, bao gồm Kiev chấp nhận thực tế mới, cụ thể là việc sáp nhập 4 vùng lãnh thổ của Ukraine vào cuối tháng 9 năm ngoái. Ukraine nhiều lần tuyên bố sẽ không thảo luận về hòa bình hay ngừng bắn, cho đến khi quân đội Nga rời khỏi tất cả lãnh thổ được quốc tế công nhận của Ukraine. Tổng thống Volodymyr Zelensky nói rằng thỏa thuận ngừng bắn tạm thời sẽ chỉ cho phép Nga tập hợp lại lực lượng, chuẩn bị cho một cuộc tấn công trong tương lai. Hãng tin Bloomberg hôm 18 tháng 4 đưa tin, Tổng thống Pháp Macron đang cố gắng hợp tác với Trung Quốc để đưa ra một kế hoạch có thể được sử dụng làm cơ sở cho các cuộc đàm phán giữa hai bên. Điện Kremlin cho biết họ đã xem xét các bài báo nhưng chưa liên lạc với Pháp về vấn đề này. Chúng tôi không biết về sự tồn tại của bất kỳ kế hoạch nào của Pháp. Chúng tôi chưa nhận được bất kỳ điều gì từ phía họ, ông Peskov nói.
Liên quan đến vụ Ivan Gershkovich, phóng viên của tờ Wall Street Journal bị bắt ở Nga vì tội gián điệp. Hôm 18 tháng 4 vừa qua, tòa án đã bác đơn kháng cáo. Theo đó, Gershkovich tiếp tục bị giam giữ trong một nhà tù cũ của cơ quan tình báo KGB, chờ phiên xét xử tiếp theo. Hôm 18 tháng 4, phiên tòa diễn ra theo thủ tục, đề cập bị cáo đã bị giam giữ như thế nào, nhưng không nhắc đến các cáo buộc. Đại sứ Mỹ tại Nga Clint Tracy cho biết bà đã có chuyến thăm riêng tư đầu tiên tới nơi giam giữ phóng viên Mỹ vào hôm 17 tháng 4. Đây là lần đầu tiên chúng tôi được phép tiếp cận lãnh sự kể từ khi anh ấy bị giam giữ sai vào hơn 2 tuần trước. Tôi có thể thông cáo rằng anh ấy có sức khỏe tốt và vẫn mạnh mẽ, bất chấp hoàn cảnh của mình, bà Tracy cho biết. Các tài liệu của tòa án chỉ đưa ra những phác thảo cơ bản về vụ án chống lại Gershkovich và cơ quan tư pháp cho biết họ bị cấm công bố một số thông tin. Nhà báo Mỹ bị buộc tội thu thập bí mật nhà nước về khu liên hợp công nghiệp quân sự ở Nga và bị bắt tại thành phố Yekaterinburg vào ngày 29 tháng 3. Điện Kremlin nói rằng Gershkovich đang sử dụng tư cách phóng viên làm vỏ bọc cho hoạt động gián điệp. Chính phủ Mỹ và tòa soạn Wall Street Journal đã nhất quyết bác bỏ cáo buộc này. Bên cạnh theo dõi vụ án của Gershkovich ngày 18 tháng 4, đại sứ Mỹ Tracy cũng có mặt bên ngoài tòa án xét xử một nhân vật đối lập người Nga, Vladimir Kara-Murza. Tòa tuyên bố ông 25 năm tù về tội phản quốc, điều mà ông bác bỏ. Mặt khác, hãng tin Reuters vừa đăng tải đoạn video được ghi lại bằng máy bay không người lái cho thấy hàng chục tàu ngũ cốc đang neo đậu ngoài khơi bờ biển Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ vào hôm 18 tháng 4, sau khi Ukraine bác bỏ thông tin cho rằng các thanh sát viên của Nga đã khởi động lại các cuộc thanh tra theo thỏa thuận ngũ cốc Biển Đen. Theo dữ liệu của Liên Hợp Quốc, số lượng tàu ngũ cốc đang có thể lên tới hơn 35 chiếc. Trước đó, trong cùng ngày, hãng thông tấn RIA của Nga dẫn lời một quan chức cấp cao của Bộ Ngoại giao Nga cho biết, việc kiểm tra các tàu vận chuyển ngũ cốc từ Ukraine đã khởi động trở lại. Tuy nhiên, một quan chức cấp cao giấu tên của Ukraine nói với Reuters rằng mọi thứ vẫn chưa được giải quyết, không có bất kỳ cuộc kiểm tra nào. Trước đó, hôm 17 tháng 4, Kiev đã bày tỏ lo ngại về việc thực thi thỏa thuận sáng kiến ngũ cốc được Liên Hợp Quốc làm trung gian sau khi không có tàu chở ngũ cốc nào được kiểm tra. Ngoại trưởng Hoa Kỳ Antony Blinken cho rằng Nga trong những ngày qua đang phá vỡ các cam kết đối với các quốc gia đang phụ thuộc vào số ngũ cốc không thể xuất khẩu từ Ukraine. Trong khi đó, hãng thông tấn nhà nước Nga TASS hôm 18 tháng 4 dẫn lời đại diện thường trực của Nga tại Liên Hợp Quốc Vasily Nebenzia cho biết Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov sẽ thảo luận về thỏa thuận ngũ cốc ở Biển Đen với Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres khi ông đến thăm New York, Mỹ vào tuần tới. Chuyến đi của ông Lavrov tới New York được thực hiện sau khi đại sứ Nga tại Mỹ Anatoly Antonov hồi tuần trước thúc giục Washington cấp phép cho chuyên cơ ngoại trưởng và thị thực cho phái đoàn Nga chủ trì cuộc họp của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc tại New York. Đáp lại, một phát ngôn viên của Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết vào tuần trước rằng với tư cách là nước chủ nhà của Liên Hợp Quốc, Washington sẽ thực hiện nghiêm túc các nghĩa vụ của mình theo hiến chương Liên Hợp Quốc, bao gồm cả việc cấp thị thực. Theo đó, chính quyền liên bang, tiểu bang hoặc địa phương của Hoa Kỳ sẽ không áp đặt bất kỳ trở ngại nào đối với việc vận chuyển đến hoặc từ trụ sở chính của đại diện các thành viên hoặc quan chức của Liên Hợp Quốc hoặc của các cơ quan chuyên môn như được nêu trong Điều 57 khoản 2 của hiến chương hoặc gia đình của những đại diện hoặc quan chức đó. Ở diễn biến khác, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Vân Bân hôm 18 tháng 4 đã bác bỏ mạnh mẽ thông tin từ phía Mỹ về sự tồn tại của một đồn cảnh sát bí mật của Trung Quốc ở New York. Trung Quốc duy trì chính sách không can thiệp vào các quốc gia khác và những đồn cảnh sát bí mật là không tồn tại. Phát ngôn viên Uông nói thêm, đây là hoàn toàn là sự thao túng chính trị. Phóng viên đã đề cập đến những vấn đề liên quan đến các đồn cảnh sát ở nước ngoài. Chúng tôi đã giải thích điều này nhiều lần. Những tuyên bố này không có cơ sở thực tế. Theo Reuters, ngày 17 tháng 4, các đặc vụ Mỹ đã bắt giữ Lu Jianwang, 61 tuổi, và Chen Jinping, 59 tuổi. Cáo buộc họ điều hành một đồn cảnh sát bí mật của Trung Quốc tại phố Người Hoa ở quận Manhattan, thành phố New York. Cả Lu và Chen đều đối mặt với cáo buộc âm mưu hoạt động với tư cách là đặc vụ của chính phủ Trung Quốc mà không thông báo cho chính quyền Mỹ và cản trở công lý. Họ được tại ngoại sau lần xuất hiện đầu tiên tại tòa án liên bang ở Brooklyn. Bên cạnh đó, theo Reuters, Bộ Ngoại giao Trung Quốc ngày 18 tháng 4 còn cho biết Bắc Kinh kiên quyết phản đối kế hoạch mua 400 tên lửa phóng từ đất liền Harpoon của Mỹ được cho là của Đài Loan.
Trước đó, Bloomberg hôm 17 tháng 4 trích dẫn các nguồn thạo tin cho rằng Lầu Năm Góc đã công bố hợp đồng trị giá 1,17 tỷ đô la để bán 400 tên lửa chống hạm vào ngày 7 tháng 4, song không tiết lộ bên mua cụ thể. Lầu Năm Góc dự kiến việc sản xuất tên lửa sẽ hoàn thành vào tháng 3 năm 2029. Bloomberg đã chỉ ra rằng đảo Đài Loan chính là bên mua số tên lửa này. Trung Quốc sẽ thực hiện các biện pháp kiên quyết và mạnh mẽ để bảo vệ chủ quyền và lợi ích an ninh của mình. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc ông Uông Vân Bân cho biết tại cuộc họp báo hôm 18 tháng 4 tại Bắc Kinh. Trong tháng này, Chủ tịch Hạ viện Hoa Kỳ Kevin McCarthy đã tiếp lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn tại California và nhấn mạnh sự cần thiết trong việc đẩy nhanh quá trình chuyển giao vũ khí cho Đài Loan trước các mối đe dọa ngày càng tăng từ Trung Quốc. Sau cuộc họp, Mike Gallagher, Chủ tịch của Ủy ban đặc biệt về cạnh tranh chiến lược của Hạ viện thuộc Đảng Cộng hòa cho biết, ông muốn chuyển giao các tên lửa Harpoon đến Đài Loan trước khi bàn giao số tên lửa này cho Ả Rập Saudi. Thêm vào đó, Reuters cũng trích dẫn thông tin từ Bộ Ngoại giao Trung Quốc hôm 18 tháng 4, kêu gọi giới chức Hà Lan từ bỏ tâm lý chiến tranh lạnh và ngừng thổi phồng câu chuyện về mối đe dọa Trung Quốc. Thông điệp này được đưa ra sau khi một cơ quan tình báo Amsterdam gọi Bắc Kinh là mối đe dọa an ninh lớn nhất đối với Hà Lan. Trước đó, trong đánh giá hàng năm về các mối đe dọa bao gồm hoạt động gián điệp thương mại và đầu tư bí mật được công bố vào hôm 18 tháng 4, cơ quan tình báo Hà Lan cho rằng Trung Quốc là mối đe dọa lớn nhất đối với an ninh kinh tế Hà Lan. Trong khi Hà Lan coi Bắc Kinh là đối tác thương mại lớn, tham vọng quân sự của nước này đang thúc đẩy nỗ lực giành lấy công nghệ của Hà Lan và phương Tây. Cơ quan được biết đến với tên viết tắt là AIVD cho biết trong báo cáo thường niên năm 2022. Đáng chú ý, hãng truyền thông nhà nước Triều Tiên KCNA đưa tin hôm nay, ngày 19 tháng 4 cho biết, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un đã ra lệnh cho các quan chức phóng vệ tinh do thám đầu tiên để chống lại mối đe dọa từ Mỹ và Hàn Quốc. Hồi tháng 12 năm ngoái, Bình Nhưỡng đã tiến hành cái mà nước này gọi là cuộc thử nghiệm giai đoạn cuối quan trọng để phát triển một vệ tinh do thám và cho biết sẽ hoàn thành việc phóng vào tháng 4. Trong chuyến thăm cơ quan phát triển vũ trụ quốc gia, ông Kim đã thúc giục phóng vệ tinh theo kế hoạch và ra lệnh triển khai nhiều vệ tinh do thám để tăng cường khả năng giám sát của đất nước. Nhà lãnh đạo cũng nhấn mạnh vai trò của các vệ tinh quân sự trong việc bảo vệ an ninh quốc gia và ổn định lãnh thổ, trong bối cảnh các mối đe dọa và thách thức quân sự leo thang của Mỹ và Hàn Quốc. Ông Kim cũng nói về vai trò của các vệ tinh và giá trị chiến lược của nó khi triển khai lực lượng quân sự phủ đầu tùy theo tình hình, KCNA cho biết. Theo nhà lãnh đạo Triều Tiên, việc trang bị các vệ tinh do thám quân sự là cần thiết và là quyền chủ quyền và tự vệ quốc gia. Theo KCNA đưa tin. Phong trào đòi độc lập vẫn sôi sục ở Papua, Indonesia. Theo đó, tư lệnh quân đội Indonesia, tướng Yudo Margono, ngày 18 tháng 4 cho biết, 4 binh sĩ đã mất tích sau khi đổ súng với phiến quân ly khai ở tỉnh Papua. Các binh sĩ này đang cố gắng tìm cách giải cứu cho một phi công New Zealand bị phiến quân bắt cóc. Sau khi đến thăm khu vực bất ổn, ông Margono nói với báo chí rằng bên cạnh 4 người lính mất tích còn có 5 người bị thương do vụ đổ súng. Vị tư lệnh nhấn mạnh, quân đội Indonesia đã sẵn sàng cho một chiến dịch, nhưng ông không thông báo chi tiết. Phi công tên Philip Meter, người New Zealand đã điều khiển máy bay của hãng Surya đến khu vực Tây Papua và bị bắt cóc vào tháng 2 năm nay. Vụ việc thổi bùng căng thẳng giữa nhóm phiến quân nổi loạn có tên là Quân đội Giải phóng Quốc gia Tây Papua và lực lượng an ninh Indonesia. Phiến quân cho biết đã đốt chiếc máy bay mà phi công New Zealand điều khiển. Họ cũng yêu cầu dừng mọi chuyến bay tới phi trường Paro ở khu vực và tuyên bố chỉ thả phi công khi chính phủ Indonesia công nhận độc lập cho Papua. Trong nỗ lực giải cứu phi công vào tuần trước, một nhóm binh sĩ Ukraine đã chạm trán dữ dội với phiến quân. Một đại diện của nhóm vũ trang cho biết đã triệt hạ 15 binh sĩ Indonesia sau khi Jakarta từ chối đàm phán. Tướng quân đội đã bác bỏ thông tin này, chỉ xác nhận một binh sĩ thiệt mạng. Lực lượng phiến quân ở Papua, vùng cực đông của Indonesia đã đòi độc lập từ khi không còn là thuộc địa của Hà Lan. Giao tranh trên vùng đất nghèo khó nhưng giàu tài nguyên ở miền đông Indonesia đã gia tăng trong những năm gần đây. Quân đội Indonesia vẫn duy trì hiện diện dày đặc ở khu vực. Bảo vệ an ninh mạng tiếp tục là xu hướng và là mục tiêu của nhiều quốc gia trên thế giới. Theo Reuters, các quốc gia thành viên NATO cùng các đối tác của Liên minh hôm 18 tháng 4 đã được huấn luyện chống lại các cuộc tấn công mạng phối hợp trong các cuộc tập trận thường niên mang tên Clock Shield. Cuộc tập trận được tổ chức bởi Trung tâm Hợp tác Phòng thủ Không gian mạng ưu Việt CCDCOE có trụ sở tại Tallinn, Estonia
nơi chuyên đào tạo và nghiên cứu về các vấn đề trong lĩnh vực không gian mạng cho các nước thành viên và đối tác của NATO. Giám đốc CCDOCE Mark Newman cho rằng, nhận thức về các cuộc tấn công mạng do các quốc gia như Nga tài trợ đã tăng lên và các cuộc tấn công tương tự đã diễn ra thường xuyên nhằm chống lại các quốc gia dân chủ. Cuộc tập trận bao gồm một cuộc tấn công trên diện rộng vào các quốc đảo hư cấu Berylia từ nước láng giềng Crimea. Trong đó, cuộc tấn công nhắm vào các cơ sở hạ tầng quan trọng, mạng lưới liên lạc và hệ thống tài chính trên hòn đảo. Người đứng đầu các cuộc diễn tập mạng của CCDOCE, ông Kerry Kenger, cho biết mặc dù đây là hoạt động thường niên nhằm phản ánh các xu hướng toàn cầu trong các cuộc tấn công mạng, nhưng các cuộc tấn công và phòng thủ thường diễn ra trong thời gian dài. Ông Kenger cho biết thao túng xã hội và chiến tranh thông tin ngày nay đã trở nên rất phổ biến. Đồng thời cho biết thêm, cuộc tập trận năm nay đã bổ sung thêm mục tiêu bao gồm nhà máy khí đốt cũng như cơ sở hạ tầng năng lượng, nhằm phản ánh tình hình địa chính trị hiện tại. Một thông tin xã hội đáng chú ý, một người đàn ông ở Bắc Carolina, Mỹ đã có một phen hú hồn khi bị một con gấu hoang dã đến ghé thăm nhà trong lúc đang nằm thư giãn trên chiếc ghế bố. Theo đoạn video do camera giám sát ghi lại cho thấy, người đàn ông David Oppenheimer đã vô cùng bất ngờ và giật mình trước sự xuất hiện của vị khách không mời. Anh và con gấu đã nhìn nhau trong vài giây trước khi con vật quay đi và trở lại con đường mà nó đã đến. Hiện nay ở Mỹ, những chú gấu đen hoang dã dường như đã trở nên quá thoải mái với con người. Chúng vô tư xuất hiện trên đường phố, thậm chí là giữa chốn đông người qua lại. Trong khi đó, con người cũng không ngạc nhiên và gần như ngày càng quen với sự hiện diện của loài động vật hoang dã này. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin sau.